Hello, xin chào các bạn. Tôi là Diêm Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau ở bài 4 trong chương trình Cororo học nhanh ứng dụng thực tế. Ở bài này, chúng ta sẽ học một lệnh cũng khá quan trọng là Align and Distributing. Lệnh này dùng để canh lề cho các vật thể theo một đích nào đó. Muốn thực hiện lệnh này, chúng ta phải có ít nhất một vật thể được chọn. Thí dụ, tôi vẽ 4 object. Tôi vẽ một hình chữ nhật. Tôi vẽ một hình tam giác. Tôi sẽ vẽ một hình ngôi sao. Tôi sẽ vẽ một hình ellipse. Tôi sẽ cho nét của nó dày lên để chúng ta dễ quan sát. Tôi cho nó là 2 ly. Ví dụ vậy. Tôi sẽ đổi màu nét. Thí dụ tôi cho màu nét màu xanh. Đổi màu nét để cho lát nữa chúng ta sẽ dễ coi các thí dụ đó. Rồi. Nếu các bạn nhấp chọn từng đối tượng và thực hiện lệnh canh lề, Cororo sẽ lấy object chọn sau cùng làm đích để canh lề. Thí dụ tôi chọn các hình này. Hình tròn là hình tôi chọn sau cùng. Các bạn thấy không ạ? Tôi sẽ thực hiện lệnh canh lề bằng cách vào menu object. Menu object. Align and Distribute. Rồi. Bây giờ là các bạn nhìn thấy đây nó có một loạt các lệnh. Các bạn chọn một lệnh để canh lề cho chúng. Các bạn lưu ý các phím tắt để sau này thực hiện nhanh các lệnh này. Ở đây chúng ta có các tùy chọn canh lề trái, canh lề phải, canh lề theo đỉnh, canh lề theo đáy, canh lề theo tâm theo chiều ngang và canh lề tâm theo chiều dọc và canh theo trang, canh giữa theo trang. Các phím tắt này tương đối dễ nhớ, cho nên các bạn cần phải nhớ chúng. Các bạn nhìn trên màn hình để biết các từ viết tắt của chúng. Không khó, đúng không nào? Thí dụ, bây giờ tôi chọn canh lề trái, align left. Tất cả các object đã được canh lề trái theo hình tròn là hình tôi chọn sau cùng. Các bạn nhớ là hình tròn tôi chọn sau cùng không ạ? Tất cả các cạnh trái của các hình này đều được canh lề vào với nhau. Có một điều tôi xin lưu ý với các bạn. Rất nhiều người không để ý tới khái niệm căn bản nhất của Cororo là vật thể tạo trước, vật thể tạo sau và vật thể chọn trước, vật thể chọn sau khác nhau như thế nào. Ví dụ vừa rồi tôi chọn lần lượt từng object thì chúng được canh lề theo object tôi chọn cuối cùng, tức là hình tròn đó. Rất nhiều người lầm lẫn khi quét chọn nhiều object để canh lề. Họ cho rằng các object sẽ canh lề theo object được quét chọn sau cùng. Điều đó là không đúng. Đó chỉ là may mắn ngẫu nhiên khi họ quét chọn các object. Object được quét chọn cuối cùng vô tình chính là object nằm dưới cùng trong nhóm, nên chúng mới được canh lề theo object này mà thôi. Sự thật là khi các bạn quét chọn, các object sẽ được canh lề theo object nằm dưới cùng. Để chứng minh cho điều này, tôi sẽ làm vài thí dụ cho các bạn thấy. Trong các object tôi đã vẽ, hình chữ nhật là hình tôi vẽ đầu tiên. Các bạn nhớ không ạ? Vì vẽ đầu tiên nên nó nằm ở dưới cùng, đúng không nào? Tôi đã vẽ hình tròn sau cùng, các bạn nhớ không ạ? Bây giờ tôi sẽ quét chọn tất cả các object này với hình tròn được quét chọn cuối cùng. Tôi quét chọn tất cả với hình tròn là tôi quét sau cùng. Các bạn thấy tôi sẽ quét nó sau cùng. Rồi. Tôi sẽ canh lề trái cho chúng. Object. Align and distribute. Align left. Các bạn thấy sao nào? Chúng không được canh lề theo hình tròn mà lại canh lề theo hình chữ nhật. Hình chữ nhật này chính là hình nằm dưới cùng trong nhóm, tức là hình tôi vẽ đầu tiên đó. Do đó, các bạn cần ghi nhớ điều này. Khi nhấp chọn từng object để canh lề, chúng sẽ canh lề theo object được chọn cuối cùng. Nhưng khi quét chọn nhiều object để canh lề, chúng sẽ canh lề theo object dưới cùng trong nhóm. Các bạn cũng cần lưu ý thêm điều này nữa.
nếu các bạn dùng lệnh order, tức là lệnh sắp xếp mà các bạn đã học rồi đó, để chuyển một object được tạo sau xuống dưới object được tạo trước, Corel coi như các bạn đã di chuyển object này thành object được tạo trước. Tôi sẽ làm ví dụ cho các bạn coi. Ctrl J. Các bạn nhớ là cái hình chữ nhật này được tạo trước nó nằm ở dưới cái hình này không ạ? Tôi sẽ làm lại nha. Tôi cho lớn lên chút xíu đi nữa để các bạn coi. Ví dụ nét của nó là 3. Rồi tôi phóng lớn cho các bạn coi. Có phải hình này là tôi tạo trước cho nên nó nằm ở dưới, thấy không? Các bạn thấy không ạ? Là hình tam giác này nằm trên, tức là nó được tạo sau. Bây giờ tôi sẽ cho cái hình tam giác này xuống dưới bằng lệnh order. Rồi xuống dưới nha. Các bạn có thể nhấn phím tắt là Shift page down. Các bạn thấy bây giờ hình tam giác này là hình ở dưới cùng. Rồi. Bây giờ tôi sẽ quét chọn tất cả các object và tôi cũng canh lề trái. Các bạn thấy như thế nào? Nó khác hồi nãy đúng không ạ? Tức là bây giờ các object là được canh trái theo hình tam giác. Hình tam giác này bây giờ lại được chuyển xuống dưới. Tức là nó sẽ canh lề theo object ở dưới cùng. Nha. Mà hình tam giác này hồi nãy ở trên, bây giờ tôi chuyển nó xuống dưới thì bây giờ Corel coi như nó là được tạo đầu tiên chứ không có phải là hình chữ nhật nữa. Các bạn nắm được cái đây chưa nào? Rồi, bây giờ tôi chuyển lại hình này trở thành hình cuối cùng nha. Tôi có thể nhấn phím tắt là Ctrl Shift page down. Bây giờ hình chữ nhật này lại trở thành hình ở dưới cùng. Rồi, được chưa nào? Vì vậy á, là tôi đề nghị với các bạn khi các bạn canh lề cho một object, tốt nhất là nên chọn từng object và canh lề cho chúng với object cuối cùng các bạn chọn. Trong một bản vẽ chỉ có khoảng vài object, các bạn còn có thể nhớ được là cái object nào tạo trước, cái object nào tạo sau. Nếu bản vẽ có vài trăm hay vài ngàn object, chắc chắn việc quét chọn để canh lề sẽ không còn chính xác nữa. Nhất là các object có thể không có nằm gần nhau, nên việc xác định object nào nằm dưới cùng sẽ rất là khó khăn. Chúng ta cũng có thể lấy ra cái bảng Align để sau này tiện thao tác bằng cách chọn menu Object, Align and Distribute. Align and Distribute. Các bạn click nó sẽ hiện ra một cái bảng. Bây giờ các bạn thấy nó mờ bởi vì các bạn chưa chọn một đối tượng nào cả. Các bạn nhớ không ạ? Hồi nãy tôi đã nói là lệnh này chỉ có hiệu lực khi có ít nhất một đối tượng được chọn. Bây giờ khi các bạn chọn một đối tượng, chỉ cần một đối tượng được chọn thôi nha, cái bảng này nó sẽ hiện rõ lên cho các bạn thao tác. Được chưa nào? Chúng ta cũng có thể thu gọn cái bảng này lại bằng cách là chúng ta nhấp vào cái phím mũi tên này. Khi không sử dụng á, để cho đỡ choáng màn hình, chúng ta có thể nhấp cái phím mũi tên này để thu gọn nó lại. Nó sẽ thu gọn vào đây. Đó. Chúng ta cũng có thể tắt nó bằng cách nhấn cái nút chữ X. Đây, các bạn thấy có nút chữ X không? Nhấn cái nút chữ X này để tắt nó đi, bỏ nó đi. Rồi. Chúng ta cũng có thể lấy nó ra, cái bảng này ra bằng cách trong Windows, Docker và Align and Distribute. Phím tắt của nó là Ctrl Shift E. Rồi. Bây giờ tôi sẽ để như thế này để tôi làm thí dụ cho các bạn coi ha. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu cái cách canh lề trong cái bảng này, cái bảng Align Distribute này. Bảng Align Distribute này nó chia làm hai phần, là phần cái tab Align và tab Distribute. Trước hết chúng ta sẽ tìm hiểu cái tab Align này. Ở cái tab Align này á, thì nó có 5 cái nút ở cái phần Align Tool. Tức là các cái tùy chọn để canh lề đó. Nên đây là nó là canh lề. Nút thứ nhất là canh lề theo vật thể được chọn. Rồi canh lề theo cạnh của trang giấy, canh lề theo tâm của trang giấy, canh lề theo các cái đường giống, và cuối cùng là canh lề theo các điểm đặc biệt.
Ở cái phần căn bản thì chúng ta sẽ chỉ để ý tới ba cái nút đầu tiên này thôi. Rồi. Thí dụ bây giờ tôi sẽ chọn các object này theo kênh lề chúng với cái hình tròn nha, tôi chọn thứ tự nha, tôi chọn theo thứ tự. Các bạn cũng tập chọn theo thứ tự cho quen nha, chứ đừng có kiểu như mình nói là làm láu quét chọn thì nó có vẻ nhanh hơn đó, nhưng mà nếu mà các bạn làm với các cái bản vẽ nhiều đối tượng thì nó sẽ dễ là gây ra lầm lẫn nhiều hơn nha. Rồi. Tôi quét chọn, tôi chấp chọn các đối tượng với hình ellipse này là hình được chọn sau cùng, tức là nó sẽ là đích đó. Ellipse màu đen này cạnh cái ellipse màu đen này sẽ là cái hình đích để chúng ta kênh lề. Rồi, tôi nhấp chọn kênh lề trái. À quên nữa, trong mấy cái nút này đó thì cái nút mà kênh lề theo object đó, được chọn mặc định nha, mặc định nó luôn luôn được chọn. Rồi bây giờ tôi sẽ nhấp chọn là kênh lề theo cạnh trái, align left. Các bạn thấy như thế nào đó. Tất cả các cạnh trái của các object này được kênh trái theo cái hình bầu dục này. Rồi tôi Ctrl G để undo. Tôi sẽ nhấp nút kênh giữa theo chiều dọc, kênh giữa theo chiều dọc, chiều ngang chứ, horizontal là chiều ngang, kênh giữa theo chiều ngang. Các bạn thấy là tất cả các cái tâm của các hình này đều được kênh theo tâm của hình tròn. Tôi nhấn Ctrl G. Rồi bây giờ tôi sẽ nhấn kênh lề phải, align right. Các bạn cũng có thể nhấn phím AR nha, chữ R Việt Nam đó, A. Rồi, các bạn thấy tất cả các cạnh phải của nó đã được kênh lề với nhau. Tôi nhấn Ctrl Z, Ctrl G đó để undo. Rồi, tôi nhấp chọn theo kênh lề theo đỉnh. Các bạn cũng có thể nhấn phím chữ T nha, top đó. Rồi, các bạn thấy tất cả các đỉnh của nó đã được kênh lề với nhau. Tôi nhấn Ctrl G để undo. Tôi nhấp chọn kênh giữa theo chiều dọc. Đây, kênh giữa theo chiều dọc. Các bạn cũng có thể nhấn phím chữ Y nha, chữ E của Việt Nam đó. Tâm của các hình đã được nằm trên cùng một đường ngang. Tôi nhấp kênh lề theo cạnh đáy. Các bạn cũng có thể nhấn phím B nha. B là chữ bottom đó nha, là cái đáy đó. Rồi, tất cả các cạnh đáy của các cái object này đều được kênh theo cạnh đáy của hình tròn. Tôi nhấn Ctrl G. Đó. Tức là vừa rồi chúng ta đã tìm hiểu sơ về cách giống hàng, cái kênh lề theo các đối tượng được chọn. Bây giờ tôi sẽ nhấp chọn nút kênh lề theo cạnh của trang giấy. Page Add, kênh lề theo cạnh của trang giấy. Rồi. Tôi sẽ nhấp chọn kênh lề trái. Các bạn thấy các cạnh trái của các object đã được kênh lề theo cạnh trái của trang giấy. Giờ nó kênh theo cạnh trái của trang giấy nha, nó bất kể các bạn chọn đối tượng nào nha, đều kênh theo trang giấy hết. Rồi, bây giờ Ctrl G. Rồi tôi nhấp chọn kênh giữa theo chiều ngang. Các bạn thấy tất cả các tâm theo chiều ngang của các object đều được kênh giữa theo cái tâm của trang giấy. Đây là tâm của trang giấy. Rồi, tôi nhấn Ctrl G. Bây giờ tôi nhấp chọn kênh lề phải. Các bạn thấy tất cả các cạnh phải của các object đều được kênh theo cạnh phải của trang giấy. Tôi nhấn Ctrl G. Tôi nhấp chọn kênh lề theo đỉnh. Đỉnh của tất cả các object đã được kênh lề theo đỉnh của trang giấy. Bất kể là các bạn chọn vật thể nào trước, vật thể nào sau nha. Tôi nhấn Ctrl G. Tôi chọn kênh giữa theo chiều dọc. Kênh giữa theo chiều dọc. Các bạn thấy tất cả tâm giữa, tâm của các vật thể đều được giống hàng theo tâm của trang giấy. Được chưa nào? Tôi nhấn Ctrl G. Tôi nhấp chọn kênh lề theo đáy. Đáy của các object đã được kênh lề theo cạnh đáy của
trang giấy. Tôi nhấn Ctrl J để undo. Bây giờ tôi sẽ nhấp chọn nút kênh lề theo trang giấy. Đây, kênh lề theo tâm. Đâu, kênh lề theo. Kênh lề vừa rồi chúng ta đã kênh lề theo cạnh của trang giấy, bây giờ là kênh lề theo trang giấy, kênh lề theo tâm, tâm của trang giấy. Rồi, tôi sẽ nhấp chọn kênh theo lề trái. Các bạn thấy cạnh trái của tất cả các object đã được kênh lề theo tâm của trang giấy. Cái này nó tính theo tâm trang giấy nha, tức là cạnh trái của tất cả các object kênh lề theo tâm của trang giấy. Tôi nhấn Ctrl J. Rồi, tôi sẽ chọn kênh lề theo tâm theo chiều ngang của trang giấy. Các bạn thấy tâm theo chiều ngang của trang giấy, tất cả các trục dọc của các vật thể đã được giống hàng kênh lề với lại tâm ngang của trang giấy. Tôi nhấn Ctrl J. Tôi chọn kênh lề phải. Tất cả các cạnh phải của object được kênh lề theo tâm dọc của trang giấy. Tôi nhấn kênh lề theo đỉnh. Tất cả đỉnh của các object được kênh lề theo tâm ngang của trang giấy. Tôi nhấn kênh lề giữa theo chiều ngang. Các bạn thấy tất cả tâm của các hình của các object đều được kênh lề theo tâm ngang của trang giấy. Tôi nhấn kênh lề theo đáy. Tất cả đáy của các object đều được kênh theo tâm giữa của trang giấy. Tâm giữa nha chứ. Rồi, của trang giấy. Tôi nhấn Ctrl J. Rồi. Coi như chúng ta đã tạm thời tìm hiểu được ba cái nút của bên phần cái tab Align này. Chúng ta sẽ tìm hiểu tới phần distribute của cái lệnh Align distribute này. Distribute tiếng Việt dịch là cái gì ta? Phân phối đó nha, phân bổ, phân phối đó. Rồi. Chúng ta ở cái phần distribute này chúng ta sẽ có ba nút ở cái phần này. Đó là phân phối các object theo các object được chọn, rồi theo cạnh của trang, và được phân phối theo object theo một khoảng cách, tức là các object có được phân phối theo một cái khoảng cách nào đó. Chúng ta sẽ tìm hiểu sơ về ba cái nút này nha. Thí dụ bây giờ tôi nhấp chọn cái nút đầu tiên này. Nút đầu tiên này là nút Select Object, tức là được kênh lề theo các object được chọn. Chúng ta sẽ thấy nó như thế nào. Tôi sẽ nhấp chọn từng object. Tôi nhấp chọn nút Select Object. Tôi nhấp chọn phân phối theo cạnh trái. Các bạn thấy khoảng cách giữa cạnh trái của các object sẽ bằng nhau. Khoảng cách từ đây sẽ bằng từ đây, bằng từ đây. Các bạn nắm được sơ tới đây chưa? Tức là khoảng cách của các cạnh trái của các object này sẽ bằng nhau. Tôi nhấn Ctrl J. Tôi sẽ sang phần khác. Rồi tôi nhấp là phân phối theo tâm theo horizon, tức là theo chiều ngang. Các bạn thấy đây là các tâm của các object. Tâm của các object sẽ bằng nhau. Cách một khoảng bằng nhau, từ đây tới đây sẽ bằng từ đây tới đây, và sẽ bằng từ đây tới đây. Được chưa nào? Rồi, tôi nhấn Ctrl J. Tôi sẽ sang phần khác. Rồi, tôi sẽ nhấp chọn là phân phối theo cạnh phải. Các bạn thấy các cạnh phải của các object đã cách đều nhau với một khoảng cách bằng nhau. Ví dụ từ đây tới đây sẽ bằng từ đây tới đây, và sẽ bằng từ đây tới đây. Được chưa nào? Tôi sẽ sang phần khác. Tôi sẽ nhấp vào phân phối theo khoảng cách theo chiều ngang. Các bạn thấy từ đây tới đây sẽ bằng từ đây tới đây, sẽ bằng từ đây tới đây, tức là khoảng cách giữa các object sẽ bằng nhau. Ở đây thì vì các object ở gần nhau quá cho nên các bạn khó thấy, đúng không ạ? Tôi để cho cái hình chữ nhật ở xa ra cho các bạn dễ nhìn nha. Rồi, bây giờ tôi chọn lại.
và tôi phân phối lại. Các bạn thấy bây giờ thì nhìn dễ nhìn hơn không ạ? Tức là khoảng cách của các object sẽ bằng nhau, khoảng cách từ đây tới đây sẽ bằng từ đây tới đây và sẽ bằng từ đây tới đây. Được chưa nào? Rồi tôi còn Ctrl J để lấy lại. Rồi tôi sẽ sang phần các. Bây giờ là tôi sẽ phân phối theo đỉnh. Thì các bạn thấy đỉnh của các object sẽ bằng nhau, khoảng cách của nó sẽ bằng nhau, khoảng cách từ đây tới đây sẽ bằng từ đây tới đây và sẽ bằng từ đây tới đây. Được chưa nào? Rồi tôi nhấp khoảng cách phân phối theo tâm theo trục đứng. Các bạn thấy tâm của các object theo trục đứng nha. Rồi, sẽ bằng nhau từ đây tới đây, sẽ bằng từ đây tới đây và bằng từ đây tới đây. Được chưa nào? Rồi, cứ tương tự như vậy đi ha. Rồi các bạn tìm hiểu sau những cái này đi nha, tìm hiểu từ từ. Tôi chỉ hướng dẫn sơ thôi, ở phần căn bản những cái này là rất ít sử dụng, để tôi sẽ sang cái nút khác cho các bạn dễ nắm nha. Rồi, bây giờ tôi sẽ sang cái nút này. Cái nút này là cái nút rất là đặc biệt này nha. Tuy ít sử dụng nhưng mà rất là đặc biệt. Tại vì nhiều khi các bạn đụng tới là không biết mà mò nó là chết luôn. Rồi, tức là phân phối các object theo một khoảng cách nào đó nha. Bây giờ thí dụ tôi chọn object này, tôi chọn cái nút này và bây giờ tôi nhấp vào là phân phối theo cạnh trái. Các bạn thấy điều gì xảy ra nào? Phân phối theo cạnh trái đó là tất cả các cạnh trái. Tôi làm lại nha, tôi làm lại cho các bạn coi lần nữa. Giờ tôi nhấp chọn từng đối tượng này. Rồi, tôi nhấp chọn là các khoảng, coi như là khoảng cách giữa các đối tượng. Rồi, và tôi nhấp phân phối theo cạnh left. Các bạn thấy là cạnh left, cạnh trái của các đối tượng sẽ bằng nhau, nhưng bằng nhau theo cái gì? Các bạn thấy nó nãy đừng có lầm lẫn với cái này nha. Nó bằng nhau theo cái chỉ số ở cái ô chữ S này này, chữ S, chữ H Việt Nam đó nha. Rồi xin lỗi các bạn chút nha, tôi nhiều khi tôi sống ở Mỹ tôi quen một miệng nói cái chữ H Việt Nam mình thành chữ S thôi nha. Cái này nó là viết tắt của chữ horizontally. Ok, tức là chiều ngang đó nha. Nó khoảng cách của nó được định theo cái trị ở đây. Ví dụ trị ở đây là 50. Bây giờ phải chắc rằng từ đây tới đây là 50, từ đây đến đây là 50, từ đây đến đây là 50, tôi sẽ đo lại cho các bạn coi nha. Đo lại thì dễ lắm, mình vẽ một hình chữ nhật thôi, đúng không? Vẽ hình chữ nhật ở đây và đụng đây. Nếu mà này là đúng 50 thì là đúng, các bạn thấy không? Rồi. Đó, kích thước của nó là 50, tức là khoảng cách của nó là đúng đó. Bây giờ tôi sẽ làm lại nha. Rồi. Bây giờ thí dụ tôi sẽ làm lại. Bây giờ tôi đổi cái chỉ số này nha, tôi không còn 50 nữa mà tôi để 30 đi. 30 thôi, và tôi nhấp giống hàng theo cạnh trái. Các bạn thấy từ đây tới đây ngắn hơn, nó chỉ còn là 30 thôi, từ đây đến đây 30, từ đây đến 30 nha. Coi như các bạn nắm sơ được cái giống hàng này nha. Cái nó cũng lợi hại lắm về sau này khi các bạn vẽ cái mẫu nhất là các cái mẫu bông rơi hoặc các cái mẫu mà cần so hàng, hay là các cái mẫu lai quần lai áo cho các bà các chị đó, là sẽ coi chừng sẽ sử dụng tới cái này đó nha. Đó. Rồi tôi nhấn Ctrl J. Đó là theo cái chiều này. Thì bây giờ đó các cái nút này này các bạn tự tìm hiểu nha. Tôi vừa rồi tôi thí dụ cho các bạn một nút này rồi, các bạn tự tìm hiểu thêm 3 cái nút này, nó cũng tương đương như vậy thôi nha. Mà tôi sẽ sang cái trục này để cho các bạn coi. Thí dụ bây giờ tôi nhấp là canh phân phối theo đỉnh nha. Phân phối theo đỉnh. Các bạn thấy điểm đặc biệt như thế nào? Phân phối theo đỉnh lúc bây giờ thì cái đỉnh, tất cả các đỉnh của các object này sẽ cách đều nhau, nhưng mà cách đều nhau theo một trị số ở trong cái ô chữ V này. Ô chữ V này đó là viết tắt bởi chữ vertically ha, tức là cái chiều trục dọc á, mình kêu là đường trục dọc á ha, trục thẳng đứng á. Rồi nó là 70 mm, thử coi nha, đúng là 70 mm không nha. 70 mm, đúng rồi, đúng không ạ? Đó. Bây giờ tôi sẽ thử đổi cái trị của nó coi sao nha. Đổi cái trị của nó, thí dụ thay vì 70 bây giờ tôi cho nó là 100 đi. 100. Rồi tôi sẽ làm lại nha. Coi nó đúng là thay đổi cái đó không nha. Rồi
top. Các bạn thấy không? Từ đây tới đây là sẽ là 100, từ đây đây sẽ là 100, và từ đây đến đây sẽ là 100. Rồi, các bạn nắm sơ được tới đây chưa nào? Rồi, bài này của chúng ta đó là coi như là cái phần canh lề này đó, ở cái phần align này đó là chúng ta sử dụng thường xuyên hơn nha. Cho nên các bạn cần phải nhớ các phím tắt. Phím tắt của nó thì vừa rồi tôi có để trên màn hình cho các bạn coi rồi đó, nhớ phím tắt đó nha. Đó. Nhưng mà khi mà tôi hướng dẫn với các bạn thì tôi lại không sử dụng phím tắt này cho các bạn. Nhiều bạn chưa có coi các bài trước, chưa biết phím tắt nó như thế nào thì có thể nhìn trên tôi có thao tác trên menu nha. Rồi. Bây giờ là còn cái phần mà của distribute này đó thì rất ít khi sử dụng, các bạn tự tìm hiểu thêm nha. Vừa rồi tôi hướng dẫn các cái nút này rồi, chỉ cần một hai cái cách giống hàng này thôi, coi như đó là một cách các bạn thực tập nha. Đó. Rồi ở trong bài này á là coi như là các bạn đã được học gần như là gần hết các cách để canh lề cho một object rồi. Trong thực tế đó là cũng hiếm khi trường hợp phải sử dụng hết các cách canh lề ở cái bảng distribute này lắm nha. Các phím tắt của canh lề cũng thường được sử dụng lắm, các bạn cố gắng học thuộc lòng chúng nha, để cái tốc độ vẽ của các bạn nhanh hơn. Rồi. Bài này tôi thu gọn lại chút xíu vậy thôi, mình đang ở phần căn bản mà nha, để dành thời lượng cho các cái bài sau và các cái phần mà làm bài tập. Bởi vì đối với tôi quan trọng vẫn là phần làm bài tập. Các bạn học lý thuyết nhiều mà không có bài tập và các bạn không chịu vẽ thì coi như là cũng các bạn không thể nào mà giỏi được nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu mà các bạn có thắc mắc điều gì xin để lại ở phần comment. Nếu thấy video này hữu ích, các bạn có thể sẽ like, share, subscribe để nhận được các video sau. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.